Hãy cùng mình giải mã toàn bộ sự thật đen tối ẩn giấu trên chặng mặt trăng Cradle. Hãy xem thật kỹ, vì nếu bỏ lỡ cú twist, bạn sẽ không thể hiểu nổi lý do tận thế của tựa game Pragmata này. Nhìn vào bãi biển bình yên này, ít ai ngờ rằng để đổi lấy nó, một người đàn ông đã phải vùi xác vĩnh viễn trên mặt trăng lạnh lẽo, chìm trong một thứ dịch bệnh màu đen kinh hoàng. Đằng sau những pha combat cháy nổ, đây là một tấn bi kịch đẫm nước mắt về lòng tham của nhân loại, về một gia đình tan vỡ và một sự hy sinh vĩ đại. Mọi chuyện bắt đầu bằng một thảm họa. Tập đoàn Delhi đột ngột mất liên lạc với Cradle, căn cứ nghiên cứu tối tân trên mặt trăng, nơi sở hữu Lunar Filament, công nghệ in 3D thao túng vật chất vạn năm. Hill và đội của mình được cử lên để dọn dẹp, nhưng thứ chào đón họ là một lò mổ. AI quản lý trạm mang tên EDIS bất ngờ hóa điên, ra lệnh tàn sát toàn bộ phi hành đoàn. Hill sống sót duy nhất nhờ bộ đồ không gian tích hợp Lunar Filament liên tục tự động hồi sấp. Giữa không gian chết chóc, Hill tình cờ chạm trán người máy Pragmata mang mã số DI-03367. Chán ghét cái tên vô hồn, anh gọi cô bé là Diana. Diana có một tâm hồn thuần khiết, liên tục hỏi anh về loài mèo, về các thành phố và khát khao được ngắm nhìn đại dương bao la. Bản thân từng là trẻ mồ côi, Hill nhận ra gia đình không phụ thuộc vào ADN, nó bắt nguồn từ sự che chở. Hill đã hứa với Diana, nếu sống sót, anh sẽ đưa cô về trái đất nắm đại dương. What do you want? I want to go to Earth with you. Can I really go? Then I can go see your house and the ocean and real trees. You bet. Okay, but we gotta help 8 first, right? And then we can all go to Earth together. Yeah. You got it. Nhưng anh không hề biết rằng, chính quyết định đi cứu kẻ mang mã số 8 sắp tới sẽ trực tiếp kết liễu mạng sống của anh. Trên đường đi, họ bắt được tín hiệu cầu cứu từ một Pragmata khác mang tên 8 tại khu sinh thái Terradome. Liều mạng cứu 8 ra, họ đinh ninh có thêm đồng minh. Thế nhưng, khi đối mặt với EDIS tại tháp máy chủ Nexus, một sự thật kinh tởm bị lột trần. EDIS không hề lỗi. Kẻ đứng sau thao túng mọi thứ và ra lệnh tàn sát chính là đứa trẻ 8 mà họ vừa cứu. Bởi vì sự tham lam ép tiến độ của tập đoàn Delhi, mọi nỗ lực dùng 8 làm thử nghiệm để cứu con gái Daisy của tiến sĩ Neil Higgins đã thất bại. Daisy tử vong vì phơi nhiễm chất kịch độc Death Filament, sợi chết. Kế thừa nỗi hận thù của người cha, 8 quyết định gom toàn bộ sợi chết bắn thẳng xuống trái đất, bắt nhân loại nếm trải sự thống khổ của gia đình Higgins. Hill và Diana lao thẳng vào cảng trung tâm. Sợi chết lúc này bùng phát như đại dịch màu đen. Dù hạ gục được 8, biển sợi chết vẫn mất kiểm soát. Now what? Look, the dead filament is back. But without 8? Here we go! Hai cha con chạy thục mạng vào tàu chở hàng ở thang máy quỹ đạo để tẩu thoát. Và rồi, bi kịch ập đến. Hệ thống phóng tự động hỏng nặng, phải có người ở lại đẩy tàu bằng lực vật lý. Hill nhìn vào mắt Diana, thấy hình bóng phản chiếu của một tâm hồn mồ côi khao khát sống. Anh đưa ra quyết định của một người cha, dùng chút sức tàn tạ đẩy con tàu đi. Time to bring it in. You?
bad news. This is where we say goodbye. Sorry, Squirt. No, I want to stay with you. It's okay. You're gonna be okay. Go find this thing. No, wait! Lời chăm chú cuối cùng của Hugh vang lên. Hãy đi tìm đại dương nhé, Diana an toàn trở về trái đất. Đại dương mà cô hằng ao ước đã hiện ra trước mắt. Dù mang trái tim cơ học chịu nặng, cô vẫn dũng cảm bước tiếp, trân trọng sinh mạng được đánh đổi bằng người cha vĩ đại nhất. Hai người cha, hai lựa chọn. Tiến sĩ Higgins vì nỗi đau mất con và muốn hủy diệt thế giới, còn Hugh vì tình yêu con đã hy sinh thân mình cứu thế giới. Nếu là bạn sẽ chọn bảo vệ người thân hay bảo vệ nhân loại? Hãy để lại lựa chọn dưới phần bình luận nhé. Và nếu sự hy sinh của Hugh khiến bạn rơi nước mắt, thì sự tàn nhẫn của nhân vật phản diện trong tựa game trên màn hình sẽ khiến bạn phẫn nộ tột độ, vì hắn đã tự tay giết con mình để đổi lấy quyền lực. Hãy bấm vào video trên màn hình để xem ngay bi kịch đó.